着咩？Con nước trắng là có cái đuôi giống cún thế, giống cún trắng thế. Nhà bạn công nước đỏ này có cái cây cổ thụ đẹp quá. Cây cổ thụ đẹp thế này, đẹp ơi là đẹp này, nhà công nước. Công nước người đã đẹp lại còn có cả cây đẹp nữa. Thế này thì ai cũng thích đây, ai cũng thích nhà của bạn công nước đỏ đây. Môi trường xanh sạch đẹp này, có cả cây này, đông vui này, có nhiều bạn này, bạn đồng đen chạy đi đâu đấy, đấy bạn đấy gọi là bạn đồng đen đấy.